Ở đây có làng cổ, nắng, hẻm, núi, biển và lễ hội pháo hoa ở Cannes. Mùa hè của mọi người có gì? Còn mùa hè của bọn mình thì nằm trọn vẹn ở miền Nam nước Pháp. Để di chuyển đến Saint-Paul thì bọn mình chỉ cần bắt một chuyến tàu trung chuyển vùng TER đi khoảng 15 phút và sau đó là đổi sang một chiếc bus ở ga Cagnes-sur-Mer để đi thẳng đến làng Saint-Paul, khá dễ và thuận lợi. Hello, hiện tại thì bọn mình đang có mặt ở Saint-Paul-de-Vence. Thì Saint-Paul-de-Vence là một cái làng cổ rất là gần với Nice. Nếu mà mọi người đến với vùng Côte d'Azur thì mình thấy mọi người thường sẽ chỉ search ra Aix, Antibes hoặc là Cannes. Nhưng mà bọn mình là Hải Đăng và mình không phải là nạn nhân của marketing. Nói đùa đấy, thực ra là mình có các bạn người Pháp ở bên này. Thì Jackie có recommend mình với Ngọc. Ngọc là người bạn đồng hành của mình trong chuyến đi lần này. Thì Jackie recommend bọn mình đến Saint-Paul-de-Vence. Thì bà có bảo bọn mình là đây là một trong những cái làng cổ đẹp nhất ở miền Nam nước Pháp mà bà có đi. Thế nên là bọn mình dự định là sẽ kiểu dành cả ngày ở đây luôn ấy. Thì Saint-Paul-de-Vence được mệnh danh là Village of Art, tức là ngôi làng của nghệ thuật. Ngày xưa hồi thế kỷ 20 thì có rất là nhiều các họa sĩ nổi tiếng đến đây, mà mình kể tên ra mọi người sẽ biết luôn, đấy chính là Picasso. Có nhiều họa sĩ khác nhưng mà mình không biết họ. Nói chung là bây giờ bọn mình sẽ đi tham quan Saint-Paul-de-Vence đây, mọi người đi với mình nhé. Những phòng trưng bày tranh là một đặc sản ở làng Saint-Paul. Mọi người có thể chỉ cần đi 3 bước chân là lại thấy một triển lãm. Yên tâm là mọi người có thể thoải mái vào ngắm nghía và cả mua tranh nữa nếu mà mọi người muốn, nhưng mà đắt nha, tầm mấy chục đến mấy trăm triệu một bức gì đó. Có lẽ vì được mệnh danh là ngôi làng của nghệ thuật nên Saint-Paul-de-Vence không có một điểm nổi bật, vì điểm nào của làng cũng nổi bật. Từng ngóc ngách, từng góc của ngôi làng cổ thì đều toát ra một vẻ rất thơ. Mình cũng không hiểu vì sao một địa điểm đẹp đến như vậy mà lại không được nhiều người biết tới. Mặc dù thế thì mình vẫn cảm thấy khá may mắn vì hai đứa bọn mình có thể thong dong ngắm nghía quanh làng để máy quay cũng như đồ nghề lung tung mà không quá sợ bị lấy mất. Đến với làng cổ, điều thu hút mình nhất chính là hẻm nhỏ. Bọn mình càng đi thì lại càng khám phá ra nhiều con hẻm nhỏ mà cho mình cảm giác như kiểu đang tận mắt chứng kiến những câu chuyện cổ tích ngoài đời thật vậy. Mỗi con hẻm thì đều ẩn chứa trong mình những câu chuyện riêng, và một khi đã bước chân vào hành trình này thì thật sự sẽ rất khó để dừng lại. Hoặc nói đúng hơn là mình cũng không hề muốn dừng lại, vì con hẻm này sẽ lại nối sang một con hẻm khác với những nét cuốn hút riêng biệt. Mặc dù bọn mình đến miền Nam nước Pháp vào tuần lễ nóng nhất trong năm, nhưng vì làng Saint-Paul ở trên một ngọn đồi khá cao, thế nên thời tiết trộm vía không quá oi bức. Lúc này thì bọn mình mới tìm ra được một con hẻm mà theo mình thì là con hẻm đẹp nhất trong làng, bởi vì nó có rất nhiều loại cây với hình thù khác nhau, đan xen vào nhau, len lỏi và ôm ấp từng căn nhà cổ thơ mộng. Tới khúc này là mình cảm động thật sự và rất muốn khóc luôn mọi người ơi. Bởi vì trước khi được đặt chân đến Paris thì mình lại có cơ hội được sống ở miền Nam trước, nên là khi được quay trở lại miền Nam, cảm xúc của mình có phần khá lẫn lộn. Ôi, mình thật sự không biết phải diễn tả sự thích thú của mình đến mức nào, nhưng mọi người nhìn thì chắc là cũng thấy cái sự cuồng mấy cái cửa gỗ cũ như chuyện cổ tích của mình. Và mình thật sự đã chụp lại hết từng cái cửa luôn ý. Nếu mọi người tò mò thì hãy check out Instagram của mình để xem ảnh nhé. Mọi người ạ, bọn mình đang có mặt ở phía tây bắc của làng Saint-Paul-de-Vence. Thì cái chỗ này nó là kiểu nhìn ra đằng xa sẽ là núi Alpes, và dưới này sẽ là kiểu rất là nhiều những cái ngôi làng cổ ở nước Pháp ấy, kiểu nó quá là đẹp ấy mọi người ơi. Cái chỗ này là một chỗ mà kiểu mọi người có thể chụp toàn cảnh, chụp cả lưng lẫn chụp mặt đều đẹp. Quá đẹp, chỗ này nó quá là thơ mộng. Và lúc này thì mình rất vui vì được tìm lại khung cảnh miền quê nước Pháp thanh bình. Mình hy vọng là những thước phim của mình có thể đủ sức truyền tải tới mọi người vẻ đẹp của miền duyên hải ở Pháp. Quá là đỉnh luôn, oh my gosh. Buổi trưa hôm đó vì bọn mình không quá thèm đồ Tây nên đã quyết định đi ăn ở một quán Thái mọi người ạ. Mình có pad Thái, và ở đây là tom yum. Bọn mình đi miền Nam nước Pháp nhưng bọn mình ăn đồ Thái. 2, 3. Cay nè. Cay mà. Mặn nữa. Ăn được cơm. Ui, mặn nha. Lấy thêm đi. Tao không biết ăn nhiều cơm. Tao không ăn nhiều cơm. Ôi, để bớt ra đây. Mình là một người không thích ăn cơm mọi người ạ. Ở Việt Nam mình cũng không ăn nhiều cơm đâu.
Nói chung là quán Sabai khá chill vì nằm ở giữa một cái quảng trường. Nhưng mà mọi người yên tâm là không hề nắng, bởi vì chủ quán đã có những chiếc ô màu mè cực xinh để che chắn mọi người ạ. Đối với mình thì món tôm yum hơi cay, còn lại pad thái thì ngon, siêu ngon luôn. Cái chú ở nhà hàng vừa cho bọn mình cái quyển này mọi người ạ. Kiểu cái chú ấy thấy mình cứ quay ấy, nên chú ấy bảo là lấy quyển này mà về làm thông tin, có thông tin về nhà hàng đúng không ta? Chắc để cho lên video. Chú ấy thật là nice. Mọi người ạ, trong lúc mà bọn mình ăn ở cái nhà hàng Thái ở đây thì bọn mình có tình cờ phát hiện ra cái nhà hàng kem, không phải nhà hàng kem mà là quán kem ở đây. Cái quán kem Ý, kiểu lúc bọn mình ăn ở nhà hàng Thái cứ thấy người ta đi ra đi vào, xong mỗi người cầm một que kem. Thế nên là mình đã phải bảo cái Ngọc ngồi đây để tranh chỗ chứ. Nói sao nhở? Mình nghĩ là mình biết lý do vì sao quán kem này đông rồi mọi người ạ. Bởi vì họ là kẻ thống trị cái vùng đất này. Xung quanh đấy thì không có nhiều quán kem lắm đâu ấy. Ê nhưng mà quán đấy cũng ok phết ạ, không tệ đâu. Mình đã có 2 cái kem. Ngọc thì nó cũng khen, còn mình thì chắc là do mình chọn vị su nên thấy cũng được. Ta-da, bọn mình đã tìm ra điểm Fontaine mọi người ạ. Đây là cái gọi là gì? Đài phun nước. Có đẹp. Một trong những điểm ở trong làng thu hút được rất nhiều khách du lịch đến chụp ảnh thường xuyên là đài phun nước ở Place de la Grande Fontaine. Ở thời Trung Cổ, đây được coi là nơi quan trọng nhất của khu phố cổ. Ui, mình siêu thích chỗ này luôn ấy, bởi vì họ cứ treo mấy cái ô cam đỏ ở trên, xong bên cạnh là một con dốc có nắng siêu đẹp mê ly 100 điểm ý. Bọn mình đang đi xem nam châm để mua về dán tủ lạnh. Đây là một niềm vui bất tận của các du học sinh, đấy là sang các nước thì đều mua nam châm. 7 ô nha. Đắt nhở? Bình thường bọn mình mua ở trên Paris hoặc các chỗ khác sẽ là 4 euro đúng không? Không, tầm 2-3 ô là cuộn. Thế thì 7 euro là siêu đắt luôn đấy. Lúc này thì bọn mình phát hiện ra một tiệm bán xà bông thơm ở trong làng. Nếu mà mọi người đến với miền Nam nước Pháp thì mình thấy đa phần mọi người sẽ mua xà bông để làm quà. Thế nên bọn mình cũng tò mò vào thử. Và ôi thôi rồi, 1 tỷ loại xà bông thơm kinh khủng luôn ý. Quá giống không? Nhìn quá giống bánh macaron thật ý. Nó còn thơm mùi bánh nữa. Bọn trẻ con nó sẽ ăn ý Ngọc ạ. Chết mất, không nên ý. It's French cheese. À bố. Pour le... Mais il faut chauffer ça ou pas? Non, vous mettez de l'essence dessus, l'essence de parfum. Ah, d'accord. On met de l'essence, ça? Ça, dessus. Au-dessus, d'accord. Tức là mình thấy mấy cái xà bông mà nó có nhiều hình hài với màu sắc này thì nó cũng hay thật. Nhưng mà nó cứ không nên ý. Mọi người thấy nó có nên hay không? Mọi người ơi, mấy cái này không phải là cheese thật đâu nhá. Cái này là cheese giả đấy. Ăn mấy cái này mà là cheese tươi con đứa người đấy. Đây này, cứ làm những cái này thôi, lừa trẻ con lắm ý, bọn nó sẽ ăn ý. Tối hôm đấy bọn mình quyết định đi ăn hải sản. Nhưng mà bởi vì bọn mình chọn quán xu quá mọi người ạ, nên là ăn siêu đắt ấy, 70 euro lận mà đồ ăn thì cũng thường thường thôi ý. Tức là nhìn thì đẹp, nhưng mà với mức giá đấy thì thật sự không ok đâu. Trái với ngày thứ nhất cực kỳ thuận lợi vụ di chuyển, ngày thứ hai của bọn mình thì lại hơi cực một chút. Đầu tiên, bọn mình đã lựa chọn bắt tàu trung chuyển vùng đến với làng Es thay vì đi xe buýt số 82 đi thẳng từ Nice. Thế nên, khi đến với ga, bọn mình đã phải chờ 1 tiếng rưỡi không hề điêu để có thể bắt được xe buýt 83 để đến làng Es. Thứ hai là vì chờ 1 tiếng mới có một chuyến buýt, thế nên là cái buýt nó đông kinh khủng luôn đấy mọi người ạ. Rất là ám ảnh mùi người luôn ý. Người ta đã đi xong Es rồi, bọn mình bây giờ mới bắt đầu mọi người ạ. Let's go! Mọi người ơi, cái này nó không phải là khách sạn đâu nhá. Mọi người mà vào đây mà hỏi thuê phòng thì là cũng buồn cười đấy. Là vào đấy người ta cười đấy. Bây giờ bọn mình sẽ phải đi vào chỗ này để mua cái vé vào cái Jardin Exotic. Bởi vì hàng quá dài nên bọn mình có một ý tưởng rất táo bạo. Đấy chính là... Không. Đấy chính là trốn vé. Đấy là ý tưởng của Hải Đăng các bạn ạ. Đừng có mở vô vàn. Nói chung là đến Es thì cái Jardin Exotic là cái đẹp nhất rồi, vì nó nhìn xuống view rất đẹp. Mày ơi, nó không ghi là Etudiant mày ạ. 4 đồng rồi, không phải là 3,5 đồng nữa đâu mày ạ. Ok. Nó lừa bịp quá mày. Rồi, how to pay. À đây. Tỏi ra ở đây ạ. Bạn Hải Đăng có một thói quen là đập tất cả mọi thứ khi nó không hoạt động các bạn ạ. Mày ơi, nó không tỏi vé mà nó đã Maxi rồi mày. Thì Mày ơi, nó không ra vé mà. À đây. Sorry. bạn Hải Đăng rất thiếu kiên nhẫn các bạn ạ. Nóng quá mày ạ. Bọn mình
Cái gì đấy? Ô tô này. Hello, hôm nay là ngày thứ hai bọn mình đang có mặt ở làng Es mọi người ạ. Thì bởi vì hôm qua đi cái Saint-Paul de Vence nó rất là đẹp nên hôm nay bọn mình đến đây kiểu bị kỳ vọng hơi cao ấy. Thì cái làng Es này nó cũng đẹp bởi vì nó là một cái làng cổ, tuy nhiên nó cũng cái vibe cổ miền Nam nước Pháp thôi. Nhưng mà làng Saint-Paul thì bọn mình thấy đẹp hơn bởi vì nó có cái chất riêng kiểu Village of Art ấy. Thì cái làng Es này bọn mình phải leo lên những cái bậc thang bộ nó rất là cao, nó dốc. Tao cảm giác như chân tao không phải là chân tao nữa ấy. Bọn mình êm hôm nay là chỉ đi cái Jardin Exotic là ở trên cùng thôi. Nó có cái view nhìn xuống biển với cả là một mặt là có núi nữa. Thì thế thôi, chắc là bọn mình sẽ đi rất là nhanh để lên trên đấy. Còn những cái spot thì nó cũng giống hôm qua. Đây có một cái spot rất đẹp. Nào bảo đằng xa hai. Làng Es có thể nói là một điểm được cho là must visit ở khu vực duyên hải của Pháp, bởi vì chỉ cần mọi người search từ khóa là Nice Travel hoặc là South of France thì kiểu gì cũng sẽ có siêu nhiều video về Es nhảy lên phần đề xuất của mọi người. Cũng là một ngôi làng cổ ở miền Nam nước Pháp, nhưng nếu như Saint-Paul có những nét chấm phá và là nguồn cảm hứng cho nhiều họa sĩ nổi tiếng, làng Es lại cho mình một sự êm và nhẹ hơn. Có một sự thật là ở Es không được mát bằng ở Saint-Paul, và điều này thì không chỉ hai đứa mình nhận thấy đâu, mà cả khách du lịch ở đó họ cũng bảo vậy luôn. Bởi vì bọn mình đã bị tước đi khoảng nửa ngày do chờ buýt, thế nên bọn mình không thể thực hiện được hành trình ngõ hẻm mà chỉ lượn một vòng quanh làng và đi thẳng đến điểm đến mong chờ nhất, chính là Jardin Exotic, mà tên tiếng Việt theo mình nghĩ là khu vườn kỳ lạ. Đẹp không nào? Xinh, trông giống xin cậu bé bút chì. Mày có thể cho thành tao với một nhân vật khác được không? Đáng yêu mà. Đáng yêu mà. Ê, cái cô bé ngồi trong rừng là gì? Aurora. Màu hồng được không? Ta thấy thử màu hồng. Màu nào đẹp hơn nào? Màu xanh đẹp hơn. Màu xanh đẹp hơn à? Ôi, tất cả mọi người đang nhìn mình và cười đấy. Mọi người đang tán thưởng ta đấy rồi. Bởi vì mày xinh quá đấy. Cảm ơn mọi người ạ. We're filming. Are you guys doing a vlog? Yeah. Yes, this is. I'm doing a vlog. He's a vlogger. Nếu mọi người xem 10 video về Es thì chắc phải có 8 video khuyên mọi người hãy leo lên top và ngắm khu vườn này. Và bây giờ sẽ bao gồm cả mình luôn, vì mình cũng khuyên như vậy. Bọn nó lại tính mấy cái cây xương rồng này là exotic ấy. Hay thật. Nhiều chữ quá, nắng này ai đọc được. Ô là trời. Ôi mình thề luôn ý, lúc mà đặt chân đến đây thì mọi sự mệt mỏi của mình đều tự dưng tan biến hết, mà thay vào đó là sự đãi, sự mãn nguyện và sung sướng. Nếu như chinh phục Saint-Paul là chinh phục view núi, thì từ Es mọi người sẽ có một view biển Địa Trung Hải đẹp tuyệt vời. Ở đó thích lắm luôn ý, mình kiểu cứ cười mãi thôi, bởi vì cảm giác như mình vừa chinh phục được thêm một đỉnh cao nữa. Nhưng mà có một sự thật là đi Jardin Exotic về là da đen đi 100 tông nha, bởi vì không có gì che chắn đâu mọi người ơi. Bọn mình hoàn toàn phải phơi mặt dưới cái nắng 34 độ. Thế nhưng mà sự thật là nếu không có nắng thì bọn mình sẽ không thể quay được phim và chụp ảnh đẹp được đâu ý. Thế nên mình vẫn rất hài lòng với trải nghiệm này. Ta-da, bọn mình đang có mặt ở trên đỉnh của Jardin Exotic mọi người ạ. Ở đây có thể nhìn xuống biển này. Đẹp không? Đẹp nhờ? Ở đây siêu nắng luôn mọi người ạ. Không đang ở bên này. Kiến trúc khác phết nhỉ? Khác mà. Là bọn mình có thể đăng lên một cái Insta highlight nữa rồi đấy. Bọn mình đang ở nước ngoài. Nước ngoài. Chúng tôi là hai sinh viên ngoại giao đi ra nước ngoài với một quyển hộ chiếu hết. Mấy tao nó nép vào đâu ấy, tao không hiểu ấy. Cái xe này là thập niên 80 à? Hi, bọn mình đang có mặt ở Monaco. Bọn mình đang đi bộ để ra cái chỗ bến cảng. Đây là một chiếc Porsche. Và đây, với đây là hai chiếc Ferrari. Theo như ký ức từ bé của Ngọc thì Monaco khiến Ngọc liên tưởng tới cảnh sát, trộm và bị bắt. Thế nên ở đây Ngọc liên tục dặn mình là hãy bớt cái sự đông lào lại và hãy Việt Nam hơn đi. 30 euro á? Còn trừ khi mày ăn King Crab thì là 80 euro.
Thôi thì mình đã đến đây là mình phải ăn king crab đi Ngọc ơi. Hợp lý nhỉ? Mình giàu mà, nhanh lên vào làm bữa đi. Vào đi xong thì về mình gửi hóa đơn cho Pascal. Mày ơi nhảy xuống tắm đi mày. Tao đẩy mày xuống nhá. Đi thì mày xuống cùng người ta cho vui đi. Không. Nhiều cá quá chúng nó cô đơn quá mày ạ. Tao câu nhá. Không, chúng nó muốn mình tắm cùng ấy. Cá này ăn được không? Không, chúng nó muốn mình bơi cùng ấy. Với mình, ấn tượng đầu tiên về Monaco là ôi dồi ôi, tại sao lại có một cái đất nước nó bé thế hả trời? Mặc dù gần Pháp, nhưng mà mình thấy Monaco có vẻ vẫn lưu lại được những nét đẹp riêng biệt trong kiến trúc. Bởi vì bọn mình đến cũng muộn, thế nên bọn mình đã di chuyển thẳng luôn đến điểm bến cảng nổi tiếng để ngắm cảnh thành phố. Bọn mình đang có mặt ở bến cảng Hepquin ở Monaco mọi người ạ. Ở đây rất là đẹp, có thể nhìn ra toàn bộ cái view thành phố ở đằng sau, thành phố các tòa nhà, I don't know. Nhưng mà nó đẹp lắm. Bọn mình chắc là sẽ ngồi đây một lúc chill và sau đó sẽ quay về Nice để ăn tối ở nhà hàng Le Plongeur. Hy vọng là có thể về kịp 7 giờ vì đấy là nhà hàng mà nghe bảo có view hoàng hôn đẹp nhất ở Nice. Mình đang không biết mình nói gì đâu vì mình đang sảng quá. Mày bảo cái anh trên thuyền kia vẫy tao đi mày. Đâu? Mày bảo anh áo đỏ gần kìa. Anh ấy không vẫy tao mày. Ơ mày ơi. Ban đầu thì bọn mình cũng muốn được ngắm hoàng hôn ở đây cơ, nhưng mà lúc mà ngồi xuống ở bến cảng thì đã thấy luôn trăng mất rồi. Ôi dồi ôi, cuộc đời hề hước. Thế nhưng mà sự chill ở đây đã níu chân bọn mình một lúc rồi mới đứng lên. Đi về thôi. Let's go. Đây, Lamborghini. Tao cho phép mày lấy hết để tao gọi người của tao đến lấy cho mày. Ok không? Khi trở về, bọn mình đã đến thẳng VA Nice để ăn tối, tức là khu phố cổ. Có thể nói mình cũng vó ngựa phi phết mọi người ạ, bởi vì mình đã tham quan không ít thành phố ở Pháp. Thế nhưng mà mình vẫn rất là thích VA Nice nha. Mọi người nhìn cửa ấy đẹp không? Các thể loại màu luôn. Một bảng màu có mặt ở đây. Mẹ chị này chị có cái nón thích quá mẹ ạ. Mày mua tao cái nón này đi. Vừa thử ở làng rồi gì? Cái này hợp với tao không mày? Muốn mua nón à? Trông được. Trông nghịch. Thật ạ? Ừ. 13 đồng. Đâu? 13 đồng mày ơi. Đi ăn à? Bởi vì ở chỗ quảng trường có cái đài phun nước, với cả là họ cứ trang trí mấy cái nhà hàng bằng mấy cái ô, rồi mấy cái khăn trải bàn bằng mấy màu sắc nổi nổi, kiểu như là đỏ này, xanh da trời này, xanh lá cây này, mà kiểu contrast cực đậm. Thế nên là mình quá là mê luôn. Với cả mình với Ngọc thì đều bị ấn tượng bởi cái nhà hàng Ý trang trí toàn bằng màu hồng với màu đỏ ở gần đài phun nước. Thế nên bọn mình đã quyết định là ăn tối ở đấy luôn. Oui. J'ai mis le spaghetti pour les saumons. Vous avez quel genre? Spaghetti ou les penne? Faux. Spaghetti saumon, frites au misto. Qu'est-ce que vous voulez voir? Ngon lắm ý. Cả hai món này đều ngon. 10 điểm. Sự thật là mình rất ít khi ăn tối ngoài trời, nhưng mà làm sao có thể khước từ một khung cảnh siêu nên thơ gần đài phun nước thế này cơ. Mọi thứ đều hoàn hảo và dễ chịu. Đúng rồi, từ khóa là dễ chịu. Đồ ăn ngon, con người ôn hòa và cảnh đẹp là những gì còn đọng lại trong mình. Ok phết nhỉ? Mình chỉ thiếu điều muốn mang hết mọi người đến đấy để trải nghiệm cùng thôi ý. Nhưng mà thôi nha, chờ mình giàu sang phú quý xong mình làm giveaway một chuyến trải nghiệm miền Nam nước Pháp cho nha. Bởi vì Nice khá gần với Ý, thế nên khi bọn mình plan đi Nice thì các bạn của bọn mình đều khuyên là hãy đến đó ăn kem. Đó là lý do vì sao mà mọi người có thể thấy là bọn mình ăn kem hơi bị nhiều. Sau khi ăn tối, bọn mình quyết định thử cái tiệm kem ngay đằng sau nhà hàng, bởi vì bọn mình thấy tiệm đấy đông nhất nguyên cái quảng trường. Mà xong bọn mình cũng rất là đại sứ ngoại giao nhá, bởi vì mình có cái máy quay, thế nên là các bạn Tây ở đấy cứ quay ra hỏi han các thứ ấy, vui cực kỳ. Bonjour, bienvenue à Nice. Meilleure ville du monde. C'est une très belle caméra qui a l'air de coûter très cher et j'espère que vous passez un bon voyage et que vous allez manger une très bonne glace. Bonjour et gros bisous au Vietnam, on vous aime. Bienvenue à Nice.
Người dân ở đây họ cứ rất là thân thiện ý mọi người ạ. Mình không thể quay được hết những cuộc trò chuyện ngẫu nhiên của bọn mình với người lạ, nhưng mà đa phần thì họ cực kỳ hòa nhã. Có bạn thì còn dặn mình là nhớ để ý camera, bởi vì họ cứ thấy mình bật camera rồi để ở một góc và chạy đi chỗ khác chơi ý. Mẹ con quốc là cái bánh quốc trên bánh quốc và ngọt. Mẹ ơi, mày nhìn cái đợp ôi đồng nhảy này. Hello đồng nhảy nhá. How long have you been here in France? We've been here for a week and almost a week and a half. Only in the south France or We've been here for 3 days. Yeah, we went to Paris and then came here. Have you guys been to Paris? Yes, we are from Paris too. We are studying in Paris. Yes. Nice về đêm thì thời tiết dịu xuống nên khá dễ chịu. Bọn mình đã đi ra phía đài phun nước để ngồi ăn kem cho nó mát. Và tất nhiên thì bọn mình lại ngồi buôn. Ôi thật sự cái khung cảnh này cứ khiến mình thích mãi thôi, và không muốn về đi ngủ ấy. Cảm giác muốn mọi thứ dừng lại luôn ở cái khoảnh khắc này. Chuyến đi trở về miền Nam nước Pháp lần này đã giúp mình nhận ra là đi du lịch đến đâu không quan trọng bằng đi du lịch với ai. Thật sự cái này rất là quan trọng luôn mọi người ạ. Nếu như hành trình của mọi người được cộng hưởng bởi những người bạn đồng hành chung tần số và sở thích thì chuyến đi sẽ trở nên tuyệt vời hơn rất là nhiều lần. Cái hàng này ngon hơn cái nhà hàng vừa nãy mọi người ạ. Cái hàng ít đông hơn, cái hàng tên là Fior di Amarena. Không biết. Nói chung cái hàng này ngon hơn. Mọi người nhớ thử cái vị yogurt framboise này, ngon lắm. Lần nào bọn mình đi du lịch cũng bị ăn 100 món. Kiểu ăn nhiều vãi. Bình thường thì kiểu lúc ăn một tí là no ấy. Đi du lịch kiểu bụng tự động bật mốt là ăn bao nhiêu cũng không no. Ăn linh tinh. Và đến đây, hành trình khám phá những con hẻm nhỏ ở miền Nam nước Pháp của mình đã kết thúc. Thế nhưng, bộ phim về miền Nam nước Pháp của mình thì vẫn còn phần 2. Và đó là hành trình đi săn những bãi biển đẹp nhất ở miền Nam của mình. Một lần nữa, mình cảm ơn mọi người vì đã xem, đã yêu quý và ủng hộ video của mình. Mình sẽ cố gắng hơn nữa để cải thiện chất lượng video trong tương lai. Và mình cũng hy vọng nếu mọi người thích thì sẽ bấm nút đăng ký và để lại một bình luận để mình biết được cảm nhận của mọi người nhá. Còn bây giờ thì au revoir, bye bye.